Xin chào các bạn, đây là Nhật Bản. Nhật Bản không có quân đội nhưng Nhật Bản lại có lực lượng mạnh top đầu thế giới. Thật là mâu thuẫn phải không nào? Nhật Bản đứng giữa khu vực Đông Á đầy sóng gió. Nào là Trung Quốc đang trỗi dậy đầy mạnh mẽ, nào là Triều Tiên bắn tên lửa như pháo hoa. Mà Nhật Bản lại không có quân đội ư? Nghe thật là vô lý. Sự thật là Nhật Bản không có quân đội, họ hoàn toàn không có quân đội trên giấy tờ. Còn ngoài đời thì họ lại là một quốc gia sở hữu một trong những lực lượng quân sự tinh vi, công nghệ cao và giàu sức mạnh nhất trên thế giới. Được gọi bằng một cái tên nghe rất nhẹ nhàng và đầy bị động: lực lượng phòng vệ Nhật Bản. Và câu chuyện vì sao Nhật Bản phải dùng cái tên lạ đời đó, vì sao họ tăng ngân sách quân sự đều đều, vì sao họ sở hữu tàu sân bay mà lại bảo đây không phải là tàu sân bay, và vì sao nước này có công nghệ quân sự top đầu hành tinh. Đó chính là một trong những mảng hấp dẫn nhất của thế giới hiện nay. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Trước hết phải hiểu vế đầu vì sao Nhật Bản không có quân đội. Nhật Bản là nước đã thất bại trong Thế chiến thứ hai. Nhật bị ném 2 quả bom nguyên tử xuống Hiroshima và Nagasaki. Nhật từng bị chiếm đóng và Nhật bị ép viết lại hiến pháp dưới ảnh hưởng của Mỹ. Trong đó điều 9 của hiến pháp Nhật Bản ghi rõ: mong muốn chân thành về một nền hòa bình quốc tế dựa trên công lý và trật tự. Nhân dân Nhật Bản mãi mãi từ bỏ chiến tranh như một quyền chủ quyền của quốc gia và việc đe dọa hoặc sử dụng vũ lực như một phương tiện giải quyết các tranh chấp quốc tế. Để đạt được mục đích của đoạn trước, lực lượng lục quân, hải quân, không quân cũng như các tiềm lực chiến tranh khác sẽ không bao giờ được duy trì. Quyền tham chiến của quốc gia sẽ không được công nhận. Như vậy, theo điều 9 của hiến pháp Nhật Bản trở thành một quốc gia không có quân đội. Nhưng sự thật thì ai cũng biết, không có quân đội trong một khu vực nguy hiểm như Đông Á là không thể tồn tại. Và Nhật Bản rất khôn ngoan. Khi chiến tranh lạnh bắt đầu, Mỹ lại cần Nhật Bản trở thành một đồng minh mạnh mẽ. Thế là Mỹ mới bảo, thôi hay là lập một cái lực lượng gọi là lực lượng phòng vệ. Đấy, chỉ cần đổi một cái tên và mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Và thế là năm 1954, Nhật đã thành lập lực lượng phòng vệ Nhật Bản, chứ không phải là quân đội Nhật Bản, gồm có lực lượng phòng vệ mặt đất, lực lượng phòng vệ trên không và lực lượng phòng vệ trên biển. Tên thì là phòng vệ, rất bị động và nhẹ nhàng, nhưng vũ khí thì xịn như của Mỹ, kỷ luật như của Đức, công nghệ như của Nhật, và ngân sách thì khiến cho Nga cũng phải thèm thuồng. Một cú lách luật mang tầm cỡ thiên tài. Vậy lực lượng của Nhật Bản mạnh cỡ nào? Lực lượng phòng vệ của Nhật Bản mạnh cỡ nào? Và thực sự thì nó có giống quân đội hay không? Muốn biết một đội quân mạnh hay là không mạnh thì tốt nhất hãy nhìn vào ví tiền. Bởi vì cái lĩnh vực quân sự là tiêu rất nhiều tiền, mà Nhật Bản thì ví lúc nào cũng nặng. Năm 2024-2025, Nhật chi 52 cho đến 55 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng, đứng khoảng top 5 thế giới, tương đương với những nước như là Anh và Đức. Chưa hết, Nhật còn tuyên bố tăng lên 80 tỷ vào năm 2027, tức là vượt cả Nga. Nhật không vung tiền để mua những thứ bình thường, họ chỉ đầu tư vào những thứ gọi là chỉ đầu tư, được nghe hơi buồn cười, nhưng mà chỉ đầu tư vào những thứ xuất sắc và tinh vi. Ví dụ, hệ thống phòng thủ tên lửa, những chiến đấu cơ tàng hình, tàu khu trục chống tên lửa, tàu ngầm siêu yên lặng, vệ tinh trinh sát, radar cảnh báo từ hàng nghìn cây số. Nhật lúc nào cũng mua những cái tốt nhất và tự sản xuất những cái tinh vi nhất. Nhật thậm chí tự thiết kế được máy bay P-1, được đánh giá là một trong những máy bay chống ngầm hiện đại nhất hành tinh. Trong khi radar cảnh báo sớm của họ giúp Nhật soi bầu trời biển Hoa Đông sắc từng cm. Đó là chưa kể đến rất nhiều máy bay mà Nhật mua lại của Mỹ. Không quân của Nhật Bản được đánh giá là mạnh hơn không quân Hàn Quốc, mạnh hơn của Anh, của Pháp và chỉ thua Mỹ hoặc Trung Quốc về số lượng. Còn chất lượng Nhật Bản có lẽ là cũng không ngán ai. Đó là trên trời, còn dưới biển. Dưới biển thì công bằng mà nói, Hải quân Nhật chính là một đối trọng của Trung Quốc. Nói một cách sòng phẳng thì trong khu vực châu Á, Hải quân mạnh nhất là Trung Quốc, nhưng Hải quân tinh vi nhất, hiện đại nhất thì có lẽ lại là Nhật Bản. Và thế giới đánh giá lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản là hải quân mạnh thứ 3 trên thế giới, chỉ sau Mỹ và Trung Quốc. Nếu có một biểu tượng của sự khôn ngoan kiểu Nhật Bản trong lĩnh vực quân sự, thì đó chính là những câu chuyện về những con tàu được gọi là tàu sân bay theo kiểu Nhật Bản. Hai con tàu mang tên là Izumo và Kaga. Trên giấy tờ, Nhật không gọi chúng là tàu sân bay mà gọi là tàu khu trục trực thăng. Nhưng khi nhìn vào những bong tàu siêu dài, phẳng từ đầu đến cuối, rộng như một sân bay và hầm chứa máy bay khổng lồ bên dưới, bạn sẽ hiểu ngay. Nhật gọi thế cũng chỉ là một cách để mà lách câu chữ, chứ đây thực ra vẫn là tàu sân bay. Nhật Bản buộc phải đặt cho chúng cái tên khiêm tốn như vậy, một lần nữa lại vì hiến pháp của Nhật Bản điều 9 cấm Nhật duy trì lực lượng quân sự có khả năng tấn công. Tàu sân bay, theo lý thuyết, là biểu tượng lớn nhất của chiến tranh tấn công, vì nó có thể mang máy bay đi đến cả vòng trái đất.
muốn tránh đụng chạm chính trị, Nhật bèn nghĩ ra một cái tên cực hay, làm tàu sân bay nhưng không gọi nó là tàu sân bay. Giống như ở những nơi khác chúng ta gọi đó là một vật giống súng, nhả ra đạn và giết người. Izumo, con tàu đầu tiên, dài gần 248m, rộng 38m, lượng dã nước lên đến 27.000 tấn. Nó to đến mức vượt mặt nhiều tàu sân bay hạng nhẹ ở châu Âu đời trước, chẳng hạn như là tàu sân bay lớp Invincible của Anh. Kaga là con tàu ra sau, tức là con tàu em, ra đời sau 2 năm, thì gần như giống Izumo về thiết kế, nhưng có boong tàu phẳng hoàn toàn và không gian nhà chứa đủ lớn để có thể chứa hàng chục máy bay. Sự thật là nếu bạn đứng trên boong tàu nhìn xuống thì không ai nghĩ đây chỉ là tàu chở trực thăng. Nó giống hệt một tàu sân bay hiện đại, chỉ thiếu điều kiện vận hành máy bay phản lực chiến đấu. Nhưng cái thiếu đó thật ra lại cũng không phải là thiếu mà Nhật đã chuẩn bị từ lâu. Khi Mỹ phát triển F-35B, đây là phiên bản cất cánh đường băng ngắn, hạ cánh thẳng đứng, Nhật đã lập tức đặt mua 42 chiếc. Và đây chính là mảnh ghép để hoàn thiện cho Izumo và Kawa, biến hai con tàu này biến đổi công năng thành công và khiến cho Trung Quốc phải dè chừng. Có F-35B, hai con tàu này lập tức trở thành tàu sân bay mini, đủ sức tạo vùng kiểm soát không phận ở biển Hoa Đông. Khoảnh khắc những chiếc F-35B hạ cánh thẳng đứng xuống boong tàu Izumo đã tạo ra một cơn sốt trong giới quân sự. Đó là hình ảnh lần đầu tiên sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản tái sở hữu năng lực điều hành máy bay chiến đấu từ tàu sân bay. Không cần tuyên bố nhiều, không kèn trống, nhưng ai cũng hiểu Nhật Bản đã trở lại trong câu lạc bộ tàu sân bay. Vậy tại sao Nhật Bản lại cứ khăng khăng gọi hai cái tàu Izumo và Kawa là tàu khu trục trực thăng? Câu trả lời nằm ở chính trị và ngoại giao. Nếu mà bây giờ giữ cái chữ tàu sân bay nghe thì oách thật đấy, nhưng ngay lập tức Trung Quốc sẽ phản ứng bằng hàng trăm bài báo nói Nhật Bản quân phiệt trở lại. Hàn Quốc cũng sẽ không thích, Triều Tiên thì cũng sẽ không thích, Nga thì khỏi nói. Chính vì thế nên Nhật Bản chọn cách không gây ồn ào. Chúng tôi vẫn tuân thủ điều 9, chỉ nâng cấp tàu khu trục một chút mà thôi. Cái một chút đó chính là năng lực vận hành của F-35B, một trong những loại chiến đấu cơ tàng hình mạnh nhất trên thế giới. Và cả hai tàu này tất nhiên phối hợp rất tốt với hạm đội của Mỹ. Chỉ cần Nhật gặp nguy cơ, cụm tàu sân bay Mỹ hoàn toàn có thể ghép đội hình cùng với hai tàu Izumo và Kaga. Trong một kịch bản chiến tranh, khả năng xuất hiện một đội hình liên hợp gồm Izumo, Kawa và những tàu sân bay của Mỹ là hoàn toàn có thể. Khi đó biển Hoa Đông gần như là sân nhà của Mỹ và Nhật Bản. Lại nói về hải quân, Nhật có tàu khu trục Aegis mạnh nhất châu Á. Họ mang hệ thống tác chiến đỉnh nhất, có thể bắn hạ tên lửa đạn đạo tầm trung và theo dõi hàng trăm mục tiêu. Nhiều người từng nhận xét một tàu khu trục Nhật Bản bằng nhiều tàu của quốc gia khác. Ngoài ra họ còn có tàu ngầm, dùng động cơ siêu yên lặng, tuần tra dài ngày, là đối thủ cực kỳ nguy hiểm với tàu chiến của Trung Quốc. Hải quân Australia từng đánh giá tàu ngầm Soryu của Nhật Bản là tốt nhất trong các lựa chọn không phải hạt nhân. Ở trên bờ, lục quân Nhật Bản tuy quân số thì không phải là quá đông nhưng chất lượng thì khỏi bàn. Lục quân Nhật Bản chỉ có khoảng 150.000 quân nhưng bù lại được huấn luyện theo tiêu chuẩn của Mỹ, được trang bị xe tăng Type 10 cực kỳ cơ động phù hợp với địa hình núi, đảo. Quân đội đóng rải rác khắp chuỗi đảo Ryukyu để đối phó Trung Quốc. Và họ xây dựng một lực lượng riêng gọi là Lữ đoàn triển khai đổ bộ nhanh của Nhật Bản, giống như lực lượng thủy quân lục chiến của Mỹ. Lực lượng này được thành lập vào năm 2018. Đây là lực lượng chuyên tái chiếm đảo. Nhật cũng chế tạo luôn tàu đổ bộ, xe vận tải và tập trận chung với Mỹ. Tại sao lại có lực lượng chuyên tái chiếm đảo? Vì Nhật Bản và Trung Quốc có những căng thẳng thì đều liên quan đến đảo. Nhật cũng có hệ thống phòng thủ tên lửa hàng đầu thế giới. Ví dụ Triều Tiên bắn tên lửa qua bầu trời Nhật Bản không phải là chuyện hiếm. Chúng ta thấy Nhật Bản cứ im im nhưng mà thật ra họ không hẳn là sợ đâu. Nếu mà tính riêng khả năng đánh chặn tên lửa thì có lẽ Nhật cũng đứng trong nhóm cùng Mỹ và Israel. Xem qua mới thấy là Nhật Bản mạnh và rất đáng sợ. Nhưng tại sao họ lại vẫn khiêm tốn, họ ít khi nói đến sức mạnh quân sự của mình? Bởi vì Nhật rất sợ bị xem là quân phiệt trở lại. Người dân Nhật vẫn yêu chuộng hòa bình, vẫn không thích chiến tranh. Và người Nhật hiểu rằng càng ít nói, càng ít bung ra bên ngoài, càng khiến cho Trung Quốc, Hàn Quốc, Nga hay là Triều Tiên đỡ phải phản ứng. Nhật im nhưng mà làm, họ không khoe mẽ gì, họ không ồn ào mà ai cũng hiểu. Vậy tổng kết, Nhật Bản mạnh cỡ nào theo bảng xếp hạng quân sự thế giới? Nếu tổng hợp lại, không quân Nhật Bản ở đâu đó khoảng top 5, hải quân khoảng top 3, top 4, phòng thủ tên lửa khoảng top 3, công nghệ quân sự khoảng top 3, ngân sách khoảng top 5, chỉ huy huấn luyện đồng minh thuộc nhóm mạnh nhất châu Á. Như vậy nếu mà tính trung bình thì họ cũng phải khoảng top 4, top 5 thế giới về sức mạnh quân đội. Vậy là Nhật Bản chính là quốc gia không có quân đội về mặt lý thuyết
nhưng quân đội của họ thì mạnh hơn rất nhiều nước khác. Nhật Bản luôn duy trì hình ảnh quốc gia hòa bình, quốc gia không quân đội, nhưng đằng sau những sự thật ấy là một cỗ máy quân sự cực kỳ mạnh, cực kỳ hiện đại và lại có sự hậu thuẫn tuyệt đối từ Mỹ. Nhật Bản không phải là quốc gia thích chiến tranh, nhưng họ rất thực tế. Sống ở Đông Á mà không có quân đội mạnh thì không thể sống nổi. Và thế là lực lượng phòng vệ đã ra đời, không ồn ào, không khoe mẽ, không khoác áo quân phiệt, nhưng mạnh đến mức đứng trong nhóm đầu thế giới. Một cỗ máy chiến tranh không cần gọi tên nhưng cả thế giới đều biết đến. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.